Long Vương nhận lệnh ngăn cản Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân quyết bám theo Vô Danh. Cả hai đều tung ra hai cú đánh quyết định với công lực siêu phàm. Sau cú va chạm, cát bị chấn lực làm văng cao cả 100 trượng. Sóng biển cuồn cuộn dâng trào, còn hai người cũng bị văng ra sau. Long Vương trong lúc văng người đi, cảm thấy toàn thân như bị lửa đen thiêu đốt, đau đớn vô cùng. Mãi khi rơi xuống mặt nước mà thế vẫn không giảm. Con sóng bị thân thể Long Vương phá văng ra hai bên. Nước biển tức thời bị bốc hơi, trông giống như mây mù. Bộ Kinh Vân cũng không khác gì hơn bị cát vàng phủ lấp. Ngay lúc Bộ Kinh Vân vừa rơi chạm đất, cả bãi biển như trời nghiêng đất ngả. Hết thảy cát vàng đều đổ trút ào ào xuống người anh ta, hình thành một gò cát lớn. Ở bên kia mặt biển chỗ Long Vương rơi xuống, ngoài một vệt máu loang còn bốc lên những làn khói đen. Loại khí đen chỉ tuyệt thế hảo kiếm mới có. Bẵng đi một lúc, mặt biển yên lặng lại sôi lên sùng sục. Long Vương chưa vì vậy mà chết, ông ta từ từ trồi lên. Động tác chậm chạp chứng tỏ ông ta bị thương không nhẹ. Long Vương cuối cùng đã đứng lên. Da thịt bị nám đen toàn thân vẫn đang phát tán khi nóng. Nhưng trong lòng thấm lạnh. Ngoài nóng trong lạnh. Tên Bộ Kinh Vân thật bá đạo. Không ngờ ta vừa tái xuất. Chủ nhân đã giao làm việc này, quả là một thử thách lớn. Năm ấy chủ nhân chỉ trong một chiêu đã đánh bại mình, khiến mình bội phục mà nhận làm chủ nhân. Mấy năm qua mình không ngừng khổ luyện, công lực tăng lên không ít. Vậy mà tiểu tử này có thể đánh ngang ngửa với mình, thật hiếm có. Còn trẻ tuổi mà đã có được công lực như vậy, sau này ắt còn ghê gớm hơn. Tiếc thay y cứ làm khó chủ nhân mình mà phải có kết cục như vậy. Bộ Kinh Vân ở bên dưới gò cát chẳng có động tĩnh gì. Có lẽ gò cát sẽ trở thành nấm mồ hoang cho người cô độc này. Nhưng gò cát đã bắt đầu động đậy. Cát vàng trượt xuống càng lúc càng mạnh, tựa như có người đang thở mạnh. Long Vương nhìn thấy gò cát động đậy, mặt lộ sắc vui mừng. Cát vàng bỗng như ngựa thoát cương bắn lên tung tóe. Long Vương cảm nhận được một sức mạnh vươn lên từ bên trong đống cát. Hảo tiểu tử, chúng ta lại quyết phân cao thấp đi. Được. Bộ Kinh Vân tấn công tới Long Vương cũng không thua. Long Bá Quyền mang theo sức mạnh toàn thân tung ra. Hai người đang lúc định đấu tiếp, thì một bóng người từ trên lao xuống chặn giữa hai người. Người đó chính là Vô Danh. Long Vương thấy vậy lập tức thu chiêu. Bộ Kinh Vân thấy Vô Danh xuất hiện thì vô cùng kinh hãi. Nhưng quyền thế đang đánh ra không dễ thu lại. Vô Danh đồng thời ra tay. Ông ta dùng chấn lực đẩy áp tay Bộ Kinh Vân xuống đất. Một tiếng nổ long trời. Vô Danh cảm thấy Bộ Kinh Vân cũng có ý nương tay với mình. Trong lòng vui lắm. Bộ Kinh Vân bị Vô Danh áp chế, nội khí nhất thời hỗn loạn, thoái lui liền mấy bước. Khi nãy lúc đấu với Long Vương đã mang trọng thương, bây giờ càng thêm nặng. Máu tươi từ miệng thổ ra. Long Vương tuyệt thế hảo kiếm đã rơi xuống đáy biển. Phiền ông đi tìm lại cho ta. Không vấn đề gì. Vô Danh thực lòng không muốn thấy hai người bạn vong, chỉ còn cách ra tay ngăn lại. Kinh Vân, cậu muốn lấy kiếm bằng mọi giá ư? Bộ Phim Vân gật đầu, cái gật đầu vô cùng kiên định. Được, bây giờ ta sẽ cho cậu một cách. Ở bên này kiếm ma cảm thấy có kiếm khí từ chuồng heo phát ra. Ông ta biết Kiếm Thần và Sở Sở đang ở trong đó. Kiếm ma có chuyện gì? Đoạn Lãng lén cho mình uống thực hồn độc tán. Tâm địa đáng sợ. Nếu nó có được mạc danh kiếm pháp, ngày sau có đối phó với nó có càng thêm khó. Chuyện này đối với mình trăm hại một lợi. Không có gì, chúng ta mau đuổi theo. Kiếm ma sau khi cân nhắc lợi hại đổi ý bỏ qua cho Kiếm Thần. Đoạn Lãng cảm thấy kỳ lạ, nhưng cũng đành cùng ông ta tiếp tục truy đuổi. Sau khi hai người kiếm ngang bỏ đi, Kiếm Thần và Sở Sở chưa vội đi ngay. Kiếm Thần nhân lúc này điều phí vận công trị thương. Kiếm Thần đang lúc điều khí, lũ heo bỗng nháo nhát khác thường. Kiếm Thần cảm thấy kỳ lạ, còn Sở Sở thì tỏ ra vui mừng khác thường. Tôi từng thấy nơi mà Vân đại ca tới, động vật đều có biểu hiện nháo nhác, cho nên Vân đại ca có khả năng ở gần đây. Sở Sở bước ra khỏi chuồng heo.
Nhưng không thấy bóng dáng của Bộ Kinh Vân đâu. Cẩn thận có lẽ Đoạn Lãng đang giở trò. Không thể nào, cảm giác này tôi phân biệt được. Được thế thì tôi sẽ đi tìm cậu ấy cùng cô vậy. Nhìn kìa, Vân đại ca đang ở bên kia. Hai người không chậm trễ lập tức lao ra mé đường lớn. Chỉ thấy trên con đường lớn có một lều trà. Vô Danh và U Nhược đang ngồi trước quán. Chỗ không xa bên kia là Bộ Kinh Vân. Vân đại ca quả nhiên ở trước mặt kìa. A, sư phụ. Vân đại ca gặp được huynh thì tốt rồi. Muội lo cho huynh quá. Đồ nhi bái kiến sư phụ. Thần nhi sao con lại tới đây? Kiếm Thần xem chuyện Sở Sở nhờ cậy thuật lại đầu đuôi. Trong lúc nói trong đầu không tập trung. Vân đại ca, huynh lại bị thương rồi. Là ai làm huynh bị thương vậy? A, sao mà số của huynh cứ phải giao đấu mãi? Tại sao huynh không để cho mình nghỉ ngơi giây phút nào hết vậy? Để muội lau máu cho huynh. Vân đại ca, huynh nắm mạnh làm muội đau quá, thả tay muội ra. Bộ Kinh Vân, ngươi làm gì vậy? Mau thả Sở Sở cô nương ra. Tấm chân tình của Sở Sở bị đổi lại một chưởng của Bộ Kinh Vân. Chưởng này thật mạnh khiến Sở Sở đứng không vững. Sở Sở cô nương, người thật quá đáng. Sở Sở cô nương vì người mà không ngại lặn lội đường xa lên thiên hạ hội. Nửa đường còn gặp nguy hiểm chút nữa mất mạng. Cứ tưởng gặp được ngươi là có thể yên tâm. Ai ngờ ngươi lại đối xử với cô ấy như vậy. Ngươi còn nhân tính không vậy hả? Thái độ nóng nảy khác thường của Kiếm Thần cũng khiến Vô Danh ngạc nhiên. Thần nhi. A, sư phụ. Ông rốt cuộc muốn đưa tôi đi đâu, nói mau. Kinh Vân cậu đã theo ta không ít nơi. Bây giờ hà tất phải gấp gáp. Lần này nơi chúng ta sắp đi là Di Ẩn Tự. Di Ẩn Tự nghiêm trang vắng vẻ, chánh điện là Phật Từ Đường. Trên đại điền thờ một tượng Phật thiếp vàng. Phật hé mở một nụ cười nhân từ, tạo ra không khí an lành thanh thoát. Ở một nơi an lành như Cực Lạc này, có một người sát khí nặng trịch đang bước vào. Đó chính là Bộ Kinh Vân. Anh ta theo Vô Danh tới nơi này. Trong lòng đã vực dọc không kiềm chế được nữa. Ông đưa tôi tới đây làm gì? Đơn giản lắm, ta muốn cậu cược với ta. Nếu cậu thắng ta thì có thể lấy lại Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Vô Danh nói rồi ném Tuyệt Thế Hảo Kiếm ra khỏi tay. Kinh Vân, Tuyệt Thế Hảo Kiếm vướng đầy sát khí của cậu, cho nên cần bàn tay Phật tịnh hóa. Cậu nếu muốn lấy nó lại thì phải tiếp một chiêu của ta trước. Đây chính là cách cược. Được, đừng nhận lời dễ dãi như vậy, ta cũng có điều kiện của ta. Nếu cậu không tiếp được một chiêu của ta, thì cậu phải ở lại đây theo các vị đại sư tu tâm 10 năm. Thiện tai, vị hòa thượng trước mặt là trụ trì của Di Ẩn Tự, cũng là sư huynh của Bất Hư. Cùng với Bất Hư hợp thành xưng hiệu Bất Hư Độ Không. Thường nghe nói trên giang hồ, Vô Danh tu luyện đạt tới đỉnh cao. Bộ Kinh Doanh tự biết khó lòng biết được một chiêu. Nhưng đây là cơ hội duy nhất lấy lại kiếm. Giá nào cũng phải thử. Được, ra chiêu đi. Đừng vội, cậu đang bị thương chưa khỏi. Để công bằng ta để cho cậu nghỉ ngơi cho khỏi hẳn. Vô Danh muốn đưa bộ phim Vân trở về Mẹo Chánh, nên lần này quyết tâm ra tay để cho Bộ Kinh Vân khổ tu ở chùa 10 năm. Thời gian không nhiều, muốn đánh thì ngày mai đánh. A-di-đà Phật, thí chủ vội vã quá. Đây là việc hệ trọng làm thay đổi cả cuộc đời của thí chủ đó. Vân đại ca, sư phụ của Kiếm Thần lợi hại lắm. Huynh đừng nhận lời thách đấu. Vân đại ca. Bộ Kinh Vân im lặng không nói. Thân hình đang đi như bay ra khỏi Di Ẩn Tự. Sở Sở cô nương đừng nên lo lắng. Thật ra nếu Vân sư huynh thua cuộc sẽ ở lại đây thanh tu. U Nhược rõ ràng có lý, nhưng Sở Sở vẫn có cảm giác chẳng lành. Suy nghĩ của Bộ Kinh Vân chỉ có cô ta mới hiểu được. Độ Không đại sư lần này truyền ông làm chứng cho. Với lại cũng mượn chùa làm nơi tá túc. Không cần khách sáo, ông dẫn Bộ Kinh Vân về nẻo Chánh. Chánh gieo họa cho chúng sanh, lão nạp đây cũng bồi phục. Phải rồi, xin hỏi sư đệ ông Bất Hư đại sư có khỏe không? Tôi muốn cùng ông ta đàm đạo. À, vị sư đệ này đang ở điện Bích Cát Bích Tự. Quay mặt vào tường suy tư. Đêm trong chùa hoàn toàn yên tĩnh thanh bình.
Phật từ đường tuy mờ tối nhưng không tạo cảm giác đáng sợ. Trong đường chỉ có một ngọn đèn yếu ớt. Có người đã từ màn đêm bên ngoài bước vào. Bộ Kinh Vân. Anh ta cao lớn trầm mặc. Áo khoác bay phấp phới trong gió. Anh ta từ từ bước tới chân Phật. Lẳng lặng nhìn tuyệt thế hào kiếm đang nằm trên bàn tay Phật. Thế rồi bỗng nhiên anh ta ngồi xếp bằng trước tượng Phật. Đây là lần đầu tiên trong đời anh ta ngồi trước Phật. Anh ta cảm thấy gương mặt Phật cười hiền từ. Và đã từ rất lâu không có ai cười với anh ta như vậy. Trước kia cảm giác anh ta đối với tượng Phật không như vậy. Lúc trước anh ta cứ cảm thấy đó là giả tạo. Nụ cười khinh miệt thế gian. Trước kia mỗi trận chiến đều là anh ta thương tích trầm trọng. Nhưng anh ta đều đứng lên được. Đó chính là nhờ trái tim bất khuất của anh ta. Nhưng giờ đây trái tim này cũng quá mỏi mệt. Cái anh ta cần là sự yên tĩnh để nghỉ ngơi. Thế Tôn, tôi trước giờ quyết chí phục thù chỉ muốn lấy máu trả máu. Tôi tin rằng chuyện mình làm chẳng có gì sai. Ông nhất định rất rõ chuyện đó. Phật thị giác giả không có gì không biết không hay. Nỗi khổ báo thù này đương nhiên Phật hiểu. Không chỉ Phật hiểu được nỗi khổ của bộ Kinh Vân, mà còn có tuyệt thế hảo kiếm và nhiếp phong. Bỗng từ đằng xa vang lên từng tràng tiếng phạn tựa như lời an ủi. Bộ Kinh Vân cảm thấy tâm linh thanh thoát. Nội tâm tĩnh như nước lặng. Không sai tâm như chi thủy có lẽ là cảnh giới tối cao của tâm linh. Ở đây có một vũng nước lặng có lụa trắng và bút mực. Nơi này chính là diện bích các của Di Ẩn Tử. Một người đang quay mặt vào tường trầm tư. Ông ta đã 3 ngày 3 đêm không ăn không ngủ. Bất Hư Đại Sư cũng là hàng có phân lượng trong tử. Nhưng vẫn ở nơi này quay mặt vào tường mặc tư. Chỉ bởi vì ông ta còn có một nỗi niềm riêng. Ông ta đã không tuân theo luật báo ứng, mà đã ra tay thế thiên hành đạo. Chính bởi như vậy Bất Hư võ nghệ tuy cao. Nhưng năm ấy sư phụ ông ta đã truyền chức vị trưởng môn cho Độ Không. Bất Hư cảm thấy đó là tội lỗi, nên tự quay mặt vào tường mặc tư để tẩy rửa tâm linh. Bộ Kinh Vân vốn muốn tĩnh tâm nghỉ ngơi. Nhưng chuyện xảy ra bên ngoài không để anh ta được yên. Lúc ấy bỗng đầu 8 bóng người đổ ào vào trong Phật từ đường. 8 người hạ xuống nhẹ nhàng không chút tiếng động. Cho thấy đều là cao thủ nhất đẳng. Trong tự có nhiều cao thủ đến vậy. Khiến bộ Kinh Vân không khỏi kinh ngạc. Bộ thí chủ đang đêm khuya lẻn vào Phật từ đường. Phải chăng là muốn ăn trộm kiếm? Bộ Kinh Vân cảm thấy không cần trả lời. Chỉ vì anh ta tối nay tinh thần quá mỏi mệt. Mượn Thập từ đường làm nơi tĩnh dưỡng. Thí chủ, tuyệt thế hảo kiếm đã nhuộm lại sát khí. Cần phải tịnh hóa trong tay Phật. Lão nạp thân và Phật môn sẽ không để người và kiếm sinh thêm sát nghiệt. Lời của Độ Không lại là chuyện đó. Bộ Kinh Vân bất mãn lập tức bỏ đi. Nơi vốn thanh tịnh này có thêm một số hòa thượng, nên không còn thanh tịnh nữa. Bộ Kinh Vân quay người định bỏ đi. Bộ Kinh Vân, chuyện thí chủ giết người không vướng tay đã lan khắp giang hồ. Lão nạp cũng khó trơ mắt ngồi nhìn. Chỉ mong góp sức một ức chế tâm ma của thí chủ. Lão hòa thượng chuyện của tôi không cần ông lo. Còn nhiều chuyện chọc giận tôi chỉ chuốc thêm hỏa. Ngã Phật từ bi. Thí chủ gây ra nhiều hoạt cho chúng sinh. Đêm nay bằng mọi giá lão nạp phải buộc thí chủ từ bỏ sát tâm. Trở về nẻo tránh. Các đệ tử bày bát Diệp La Hán trận. Độ Không vừa hạ lệnh, lập tức cùng 7 người kia chia ra. Rồi ngồi xuống xung quanh bộ Kinh Vân. Rồi đồng loạt la lên 4 tiếng. A-di-đà Phật. Bát diện chính là tòa sen 8 cánh. Mà khi xưa Đức Thích Ca Mâu Ni ngồi thuyết đạo. Nghe nói có thể triệt để hàng phục ác tâm. Lúc này 8 vị hòa thượng bắt đầu tụng kinh. Cùng lúc tụng kinh các vị cũng phát ra nội công thâm hậu. Trong chốc lát công lực của các vị hòa thượng, cùng với tiếng kinh phản chụp lấy người bộ Kinh Vân. La, Ba, Nhược, Nhã, Tâm, Đa, Mật, Kinh. Bỗng đầu các tăng khí tụ đan điền của từng người nhả ra một chữ. Độ Không vừa gõ mõ vừa nhả ra chữ cuối cùng. Nhã Nhược Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Vốn hàm chứa trí tuệ vô tận của Thích Ca Mâu Ni.
Nó tạo ra tình lực vô song chụp lấy bộ kinh vân. Hay muốn dùng kinh và nội lực hàng phục tâm? Bọn hòa thượng các ngươi còn dám xưng là có đạo hạnh sao? Bộ kinh vân ta tuyệt đối không để ai ức chế hết. Bộ kinh vân bị Bát Diện La Hán trận vây đánh. Tức thời cảm thấy không ổn, lập tức vận công. Đang lúc này các tăng đột nhiên đồng loạt ném tràng hạt trong tay ra. Còn Độ không dùng nội lực hùng hậu gõ chậm rãi vào mõ, nhằm dẫn đạo nhập vào tâm. Nhưng tâm của bộ kinh vân há dễ bị trói buộc. Nó càng ngăn cản như để bài xích tâm kinh. Đồng thời 7 tràng hạt đã chòng lấy bộ kinh vân siết chặt. Cảm thấy có 7 luồng sức mạnh xâm chiếm toàn thân. Bộ kinh vân không cầm lòng hét lên: Hòa thượng túi! Bộ kinh vân hoàn toàn bị áp chế. Anh ta thật sự nổi giận rồi. Đồng thời lúc này vũng nước lặng bỗng khuấy động. Thật không ngờ ông tu đạo bấy nhiêu năm, mà tâm vẫn không thể tĩnh tại. Quả có hơi đáng tiếc. Bất hư không quay đầu lại. Sâu chuỗi trong tay thoát ra bay đi. Sâu chuỗi mang theo kình lực 1000 cân tấn công vào người đang tới. Người tới không hề né tránh. Bàn tay đưa ra đón lấy sâu chuỗi. Mọi kình lực tan biến hết, sợi chuỗi nằm trong lòng bàn tay người kia. Mới cách biệt đó mà đã nhiều năm. Võ công của ông tiến triển rất nhiều. Thế nhưng chẳng ngờ, ông lại lấy sâu chuỗi hạt này ra đối đãi với Cố Hiếu. Kẻ xuất gia thân chẳng có gì. Nếu không lấy sâu chuỗi tiếp đãi, chẳng lẽ giống như tục gia giết gà mổ chó. Thân chẳng có gì. Tôi thấy chưa hẳn. Ông xem ra trên người vẫn còn nhiều thứ chưa vứt bỏ được. Rốt cuộc vì sao mà phải quay mặt vào tường Mặc Tư? Chỉ bởi kẻ bất nghĩa trên đời quá nhiều mà báo ứng lại quá chậm. Tôi đã không nhịn được ra tay trước. Phải rồi. Ông nguyện cái chết thoái ẩn. Nay sao lại căn động tìm thăm Cố Hiễu? Chuyện này thật sự rất bất đắc dĩ. Hôm nay tôi mang tới đây vì một người cực kỳ không tầm thường. Khi nãy đang lúc nhập định tôi bị đánh động. Đủ biết người này có sát khí rất nặng. Y là ai vậy? Y là Bộ Kinh Vân. Hả, là Y? Ồ, huynh cũng quen Y. Bất hư ngẩng đầu lên nhìn tường mắt như hồi tưởng lại. Khi Y là một thiếu niên tôi từng có duyên gặp Y một lần. Sớm cảm giác Y là đứa sát nghiệp nặng. Tôi nhiều lần khuyên can mà vẫn không thay đổi. Bản tính của Y không tệ. Thậm chí còn trọng tình. Đáng tiếc là cứ quyết chí trả thù. Trở thành kẻ tu hành ngã đạo gây liên lụy cho sanh linh vô tội. Ông sai rồi. Ban đầu chỉ vì muốn báo thù mà tu hành ngã đạo. Nhưng bây giờ tôi chắc rằng Y đã rơi vào cảnh giới vô đạo. Hai chữ vô đạo xuất ra. Vô Danh nghe thấy hai mắt lộ vẻ bàng hoàng lo sợ. Các tăng lầm tưởng Bộ Kinh Vân thừa đêm tới trộm kiếm, nên bèn bày Bát Diệp La Hán trận để hàng phục tâm ma của anh ta. Bộ Kinh Vân bị chuỗi tràng hạt ức chế anh ta thật sự nổi giận. Đồ hòa thượng thúi! Trong lúc cuồng nộ một luồng hỏa tình nóng hổi lan khắp toàn thân làm đứt văn hết các sâu chuỗi hạt. Các hạt châu bắn dội ngược trở lại, các tăng luống cuống trông đỡ thế trận đại loạn. Mỗi hạt châu mang theo tình lực vô song, các tăng đều bị trọng thương. Độ không công lực cao nhất trong 8 vị nên vẫn cố thủ tại chỗ. Bộ Kinh Vân đang muốn đứng dậy thì ngờ đâu âm thanh nó phát ra như sức mạnh 1000 cân đè áp anh ta xuống đất. Độ không vì muốn cưỡng chế Bộ Kinh Vân mà liều dốc hết công lực đến nỗi nội thương thủ huyết. Tuổi trẻ mà ma tính mạnh như vậy được, hôm nay lão nạp sẽ dốc toàn lực. Nếu không sẽ có lỗi với lời Phật dạy tiếng tử tất cứu, kiến quỷ tất thụ. Theo đà nội lực tăng mạnh, tiếng họ cũng nhanh lên thấy rõ. Phật thuyết tâm kinh. Độ không tăng cường chân lực, vô số luồng khí kình răng đầy đại điện. Tiếng mõ không ngừng tấn công vào tim Bộ Kinh Vân, làm ý chí của anh ta nhất thời buông lỏng. Bỗng nhiên 7 vị sư cắn đứt đầu ngón tay, lấy máu vẽ vào lòng bàn tay 7 chữ Ngã Nhượng Ba La Mật Đa Tâm Kinh ngược. Thế rồi 7 vị tăng nhanh như điện ùa vào tấn công từ 7 phía. Bộ Kinh Vân lúc này ý chí hơi buông lỏng, phản ứng không nhanh được, đành phải chịu trúng chiêu. Phật thuyết tâm kinh chính là dùng máu các cao tăng dung hà nội lực và Phật pháp áp tâm chữ lên người kẻ ác. 8 chữ này suốt đời không phai để người đó ngày ngày nhìn thấy chữ mà phản tình.
Lúc này Độ không thế tới như sấm sét ấn ra chữ kinh cuối cùng. Bộ kinh vân lão nạp hôm nay sẽ ấn lên trán người chữ kinh để cho ngươi đời này kiếp này lúc nào cũng lấy kinh ra mà tự phán quyết thiện ác những việc làm của mình. Khốn khiếp, chuyện ta làm có chỗ nào sai, tại sao phải tự phán quyết thiện ác? Các ngươi ngăn cản chí nguyện của ta làm khó dễ tan như vậy chính là từ bi sao? Bộ kinh vân hét lên rồi toàn thân đen lên. Anh ta vốn vì kính lễ Phật mà nhiều phen nhẫn nhịn thế mà không những bị nghi là trộm tiến còn khăng khăng dồn bức. Thực tình không thể nhẫn nhịn thêm. Trong cơn thịnh nộ bộ kinh vân đã ra tay. Hành động này càng làm anh ta lún sâu theo một bước vào ma đạo. Nhưng bước này là do bị người ta bứt hay chính anh ta cam tâm tình nguyện? Lại nói về chuyện trong diện Bích Các. Vô Danh và Bất Hư đang lo lắng về vật đồ của bộ kinh vân. Mực bắn vào vũng nước lặng rồi từ từ loang ra. Kinh vân trước giờ quyết chí báo thù để rồi chuyện phục thù khiến y trở nên mê muội. Tâm một khi tìm không ra lối đi chân thực thì sẽ bị rơi vào cái gọi là vô đạo. Giờ đây cô độc sẽ khiến y mê muội đến đáng sợ, cho nên y phải tự tìm cho mình một lối đi mới. Vậy có phải nếu gặp được thiên duyên y sẽ có thể quay về chánh đạo? Không sai, còn nếu không? Bất Hư vừa nói vừa nhìn vào vũng nước bị mực vấy bẩn. Nước bị nhiễm đen như vận mệnh của bộ kinh vân, nếu y có gì xảy ra thì sẽ rơi vào ma đạo. Vậy có phải nước bẩn vĩnh viễn không thể trở lại trong sạch? Không hẳn, Phật dạy chẳng có chuyện gì tuyệt đối bất biến. Sở tối nay khó làm ngủ được, chậm bước đi dạo trong hậu viện. Trong chùa có một cái ao để cho các thiện tín phóng sinh. Không ít cá sau khi phóng sinh vẫn còn bơi ngược trở lại tựa như muốn cảm kích công đức tái sinh của Đức Phật. Ao phóng sinh này liên thông với các hồ lớn sao tự. Tương truyền nếu ném đồng tiền xuống nước đụng được cá trong ao thì cầu gì được nấy. Cầu mong cho Vân đại ca được bình an trải qua mọi chuyện. Sở cô nương vẫn chưa nghỉ ngơi sao? Là Vân đại ca. Trong bóng tối xuất hiện một người không phải là màu đen, mà là một tấm áo trắng như tuyết. Người này tất cả đều ngược lại với bộ kinh vân. Kiếm thần. Sở thấy không phải bộ kinh vân có chút thất vọng. Ồ, kiếm thần đại ca huynh vẫn chưa ngủ sao? Phải, kiếm thần gật đầu cười nhưng ẩn sau nụ cười là một sự chua chát. Không sai, hai người họ đều không tài nào ngủ được. Người trói linh hồn anh ta là cô ấy, còn cô ấy lại mơ tưởng về một người khác. Hai trái tim không ngủ nhưng tâm trạng hoàn toàn tương phản. Khoảng cách giữa họ ngày càng xa. Sở cô nương, cô đang lo cho cuộc chiến ngày mai giữa bộ kinh vân với sư phụ tôi à? Phải, sư phụ huynh võ công cái thế, kiếm thuật tinh thâm, huynh xem Vân đại ca có đỡ nổi một chiêu của ông ấy không? Nếu luận về võ công kinh vân cũng chưa hẳn thắng được tôi. Nói gì tới chuyện tiếp được một chiêu của sư phụ. Vậy phải làm sao? Xin đừng lo, đây cũng là một phen khổ tâm của sư phụ tôi. Chính bởi muốn kinh vân ở lại một cách khâm phục khẩu phục, có lẽ sau 10 năm nữa kinh vân sẽ tái sinh. Không, nếu Vân đại ca không tiếp được một chiêu đó, huynh ấy sẽ không đợi 10 năm sau mà sẽ chết. Hả? Kiếm thần đại ca huynh có để ý lúc Vân đại ca nhận lời thách đố của sư phụ huynh? Ánh mắt của huynh ấy đã xem cái chết nhẹ tựa lông hồng không? Nếu thua ở lại thanh tu 10 năm, 10 năm đó sẽ chỉ làm dày vò tâm trí chết, còn đỡ cảm hơn huynh ấy sẽ thả chọn cái chết. Tới lúc này kiếm thần cũng đã hiểu tại sao sở lo lắng, nhưng thấy sở hiểu kinh vân như vậy trong lòng càng thêm chua xót. Sở, bất luận là sống hay chết, cũng đều do kinh vân tự chọn lựa. Hơn nữa hảo ý của cô kinh vân chẳng hề đếm xỉa, trong lòng y chỉ có báo thù. Cô cần gì phải khổ sở như vậy? Thực ra hôm nay Vân đại ca đẩy tôi ra cũng là vì muốn tốt cho tôi. Cái gì? Tại sao là vì muốn tốt cho cô? Chẳng có ai hoàn toàn hiểu được lòng của Vân đại ca. Huynh ấy thủ nhà chưa trả, sư phụ huynh lại nhúng tay can dự, con đường phía trước đầy rẫy chông gai hiểm trở. Huynh ấy làm vậy là muốn tôi rời, sao huynh ấy không muốn tôi bị liên lụy? Kiếm thần nghe xong lửa đố kỵ thiêu đốt toàn thân. Sở, cô bị kinh vân đối xử tệ hại còn nói tốt cho y, không lẽ cô đã quên tôi cũng liều sống chết vì cô? Tôi còn tốt hơn cả y. Vân đại ca ngoài mặt tuy lạnh lùng nhưng trong lòng là một tấm chân tình. Chỉ cần có ai hiểu huynh ấy thì ắt sẽ yêu huynh ấy thôi.
Kiếm Thần nghe người mình yêu nói thế lửa đố kỵ không cầm được nữa. Sở Sở cô nương, nếu đem tôi ra so với Bộ Kinh Vân cô nhận thấy thế nào? Kiếm Thần nói thẳng thừng như vậy Sở Sở sững sờ không biết trả lời thế nào. Kiếm Thần huynh ấy mặt mũi tuấn tú phong thái lễ độ lại là truyền nhân của anh hùng kiếm tiền đồ vô cùng sáng lạn. Kiếm Thần huynh ấy đã gần như hoàn mỹ, đáng tiếc hoàn mỹ chỉ để cho người ta sùng bái, chứ không để yêu. Có lẽ hoàn mỹ chính là khuyết điểm lớn nhất của huynh ấy. Bộ Kinh Vân mệnh đồ gập ghềnh chẳng có gì là hoàn mỹ. Chỉ duy có được trái tim quật cường bất khuất được chui rèn từ trong gian khổ. Trái tim ấy phát tán ra sự kiên nghị nam tính vô hạn. Kiếm Thần huynh thật biết nói đùa, bất luận nhân phẩm hay võ công huynh đều tốt, ai mà bị cho kịp. Huống gì là Vẫn đại ca, Vân đại ca chẳng có gì ngoài trái tim quật cường bất khuất. Khẩu khí của Sở Sở hàm ẩn ý cự tuyệt. Mặt Kiếm Thần bất chợt đỏ ửng lên, trong lòng vừa ghen vừa giận. Anh ta không nhẫn nhịn được thêm nữa. Anh ta có mạc danh kiếm pháp, so với Bộ Kinh Vân anh ta nghĩ mình mạnh hơn nhiều. Sắc mặt huynh rất xấu, sao vậy? Không có gì. Sở Sở, tôi có cách khiến Kinh Vân sẽ vô sự. Có thể kể cho tôi nghe được không? Chuyện này tôi phải làm ngay, không tiện nói rõ. Kiếm Thần nói rồi phi thân mà đi. Chuyện này tôi nhất định sẽ làm cho ổn thỏa. Chàng vội đi, dường như sợ Sở Sở phát hiện sắc mặt thê lương của mình. Cú đấm phẫn nộ của Bộ Kinh Vân va vào bàn tay của Độ Không. Cú va chạm này khiến Độ Không bị bắn ra xa. Da thịt trên tay Độ Không bị cháy đen, chữ kinh trong lòng bàn tay cũng rụi mất. Thật không ngờ chữ kinh vẫn còn trên tay lão nạp, chưa thể ấn vào người ngươi được. Bộ Kinh Vân lúc này toàn thân của da khí đen dày đặc, còn chữ ấn lên người anh ta cũng biến mất. Nhưng trong lòng Bộ Kinh Vân đâu vui sướng gì, nghịch trời nghịch Phật vốn chẳng phải là mong muốn của anh ta, tất cả chỉ do bắt buộc. Sao y hương lấy kiếm? Đi đến đây không phải để trộm kiếm. Độ Không quay đầu nhìn lại, bỗng thấy dưới đôi mắt thông hiểu mọi đau khổ thế gian của Đức Phật xuất hiện hai rãnh nứt trông như hai dòng lệ từ bi. Bộ Kinh Vân đấu với các vị tăng xong rồi rời đi khỏi Di Ẩn Tự. Ngày mai còn phải đấu với Vô Danh, phải tìm nơi nghỉ ngơi mới được. Bộ Kinh Vân vào rừng trúc tìm một nơi bằng phẳng ngồi xuống điều khí. Nhưng mà cuộc chiến này chưa lặng sóng, đợt sóng khác lại nổi lên. Một cây gậy trúc cắm ngay trước mặt anh ta khiến cả rừng trúc lay động. Cuộc chiến ngày mai ngươi không xứng đáng đấu với sư phụ ta. Phải thắng ta trước đã. Một người dáng vẻ đầy tự tin, ý chí cao ngút bước ra. Kiếm Thần, muốn đấu với ta, nếu thua ta thì ngươi không cần phải đấu với sư phụ ta. Kinh Văn nể tình quen biết từ thuở nhỏ nên từ chối. Huynh không phải là đối thủ của tôi, huynh đi đi. Người quá khinh ta rồi, hôm nay ngươi sẽ biết sự lợi hại của mạc danh kiếm pháp. Kiếm Thần cương quyết. Bộ Kinh Vân biết cuộc chiến này sẽ khó tránh. Thế thì nhân cơ hội này khám phá mạc danh kiếm pháp. Tiếp chiêu đi. Kiếm Thần lập tức sử ra một chiêu vô cùng lợi hại của mạc danh kiếm pháp, danh độc nhất thời. Rừng trúc, gậy trúc danh động nhất thời, tất cả làm Bộ Kinh Vân nhớ lại thời niên thiếu. Năm ấy để bái Vô Danh làm ân sư, ta cũng từng khiêu chiến Kiếm Thần, sau đó lấy chiêu bi thống mạc danh đánh bại Kiếm Thần. Sau bao nhiêu năm, hai người họ lại lần nữa giao kiếm. Kiếm Thần vì tình mà không thể đoạn nhường, anh ta nhất định phải thắng. Danh động nhất thời thế như lôi điện đánh tới. Bộ Kinh Vân ung dung đưa gậy trúc ra đỡ. Gậy trúc trong tay Bộ Kinh Vân mạnh mẽ như có sức mạnh ngàn cân. Ngược lại thế gậy của Kiếm Thần thanh thoát huyền chuyển như một con rồng đang bay lượn. Bộ Kinh Vân từ nhỏ đã tập hoắc ra kiếm pháp, sau đó học thêm thánh linh kiếm pháp và bi thống mạc danh. Lúc này anh ta lấy hết sở trường ra thi triển cùng lúc. Đã mấy chiêu mà Kinh Vân vẫn thủ thế, không lẽ thương tật chưa khỏi. Đang lúc hồ nghi kiếm thế vẫn chưa tới và Bộ Kinh Vân vẫn lấy thủ làm chính. Sau mấy mươi chiêu đường thế của Bộ Kinh Vân càng biến hóa. Kiếm Thần vô cùng vất vả. Nhưng Bộ Kinh Vân bỗng chuyển thế gậy trong tay biến hóa khôn lường. Sau một hồi va đập, hai cây gậy vỡ tan nát te tua. Thì ra Kiếm Thần đi đánh Vân đại ca trước để huynh ấy biết khó mà lui. Kiếm Thần huynh vì tôi mà khổ như vậy, tôi biết trả ơn thế nào đây? Binh khí trong tay bị hủy,
Kiếm thần lấy thứ khác hay kiếm đó chính là cọng cỏ. Bộ kinh vân nội lực ghê gớm ta nên lấy nhu chế cương. Nội công của kiếm thần vốn là huyền môn chính tông, chân khí đẩy ra khiến lá cỏ đứng thẳng như thanh kiếm. Mạc danh kiếm pháp tuy là nhất tuyệt nhưng kiếm thần còn hơi thiếu hỏa khí. Ta phải kích cho anh ta trổ ra hết để quan sát đầy đủ. Cuộc chiến ngày mai một chiêu phan định thắng thua. Để dự liệu đường thế của vô danh, bộ kinh vân tối nay muốn diệt qua toàn bộ mạc danh kiếm pháp. Xem ra mạc danh kiếm pháp cũng chỉ như thế. Sư phụ của huynh có phải là sợ chiến bại nên đã phái huynh tới trước làm hao nguyên khí của tôi? Thật quá bỉ ổi. Sư phụ ta võ công cái thế chỉ dựa vào thực lực đã đủ thắng ngươi, hà cớ gì dùng thủ đoạn. Để ta thắng ngươi chứng minh điều đó. Nghe nói xấu sư phụ, kiếm thần lửa giận bốc lên. Anh ta rung vọng cổ trong tay sử ra chiêu hỏa kiếm vô danh. Kiếm hỏa vô danh thế tới hùng hổ. Bộ kinh vân biết chiêu này khó lòng chỉ thủ mà không công. Tức thời anh ta tụ kình vào hai tay, quyết lòng nghênh đỡ. Hét lên một tiếng, bộ kinh vân vung gậy trúc thành hình chữ bát, đối phó với kiếm hỏa vô danh, đó chính là một thức trong thánh linh kiếm pháp. Kiếm thứ 8. Mạc danh kiếm pháp quả là diệu kỳ. Ta phải tiếp tục khiêu khích để kiếm thần trổ hết. Mạc danh kiếm pháp hóa ra chỉ có vậy. Xem ra tư chất của người có hạn. Năm ấy sư phụ ngươi không muốn nhận ta vì ông ta sợ ta giỏi hơn học trò ông ấy. Thì ra ông ta chỉ lo cho ngươi. Lời này bộ kinh vân buột miệng nói ra, dè đâu lại đánh trúng nỗi đau của kiếm thần. Cái gì? Trong cơn thịnh nộ, kiếm thần chĩa mũi kiếm tiến lên. Hôm nay ta sẽ sử dụng một chiêu năm xưa để đánh bại ngươi. Chứng minh thực lực của người có hạn. Bộ kinh vân nắm chặt gậy trúc, lập tức sử ra bi thống mạc danh. Vừa thấy bi thống mạc danh, kiếm thần toàn thân nặng trĩu. Năm đó kiếm thần vì nhân nhượng đã để thua bộ kinh vân, bị sư phụ anh ta nói là thiếu chí tiến thủ. Lần bại đó đã để lại trong lòng kiếm thần một dấu ấn sâu sắc. Từ đó về sau mỗi khi luyện tới bi thống mạo danh thì tự nhiên không chủ động được, thần chí cứ liên tục thất bại. Sau nhiều lần luyện không thành, kiếm thần càng thêm khó chịu. Thế là sau này anh ta không luyện tiếp chiêu này mà cải thiện các tinh hoa kiếm pháp còn lại thành một chiêu có thể khắc chế bi thống mạc danh. Chiêu này một là bù chỗ trống của mạc danh kiếm pháp, hai là chút hờn căm tức vì bại dưới bi thống mạc danh. Bộ kinh vân lúc này dùng bi thống mạc danh là để khiêu khích kiếm thần uy lực có hạn. Kiếm thần nhìn thấy càng tức giận. Anh ta quyết sử chiêu thức do mình tự sáng tạo ra phá bi thống mạc danh. Anh ta muốn đánh bại bộ kinh vân. Kiếm thần không dàn được nộ. Lá cỏ trong tay chém vun vút, đó là chiêu anh ta sáng tạo để khắc chế bi thống mạc danh. Khắc tinh của bi thống mạc danh, oán phẫn điều ưng. Lưới kiếm của bi thống mạc danh tuy ngang dọc nhưng oán phẫn điều ưng vẫn len lỏi. Lưới kiếm đã lên vào tới người bộ kinh vân, xem ra anh ta đã phải thảm bại. To be continued.